Tiếp tục series nặng đất sét thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho mấy bà nặng một cái bó hoa, cái gấu rất là đáng yêu ha. Thì mình nặng hình tròn làm cái đầu nè, sau đó nặng một cái hình bầu bầu như vậy ha, để mà mình dán lên cái hình tròn đó. Sau rồi mình nặng một cái mũi màu đen nha, một cái chấm tròn đen thành làm cái mũi đó. Sau đó chấm hai cái chấm để làm mắt, rồi mình mới nặng một cái miếng đất màu đen mình dán lên, dùng cái cây để mình ịn xuống cho nó bằng bằng nha. Rồi bây giờ là cái lỗ tai thì mình nặng hình tròn, xong đó mình lấy ngón tay á, mình đè lên là nó dẹt dẹt ra thành lỗ tai. Mình nặng một cái nón hình màu cam. Bây giờ tôi sẽ dán lên và tôi lấy cái cây xơm xơm cho nó nhìn cho nó giống như nón len đó mấy bà. Bây giờ thì mình nặng hoa hướng dương, rồi hoa hồng. Mấy cái hoa này thì tôi có hướng dẫn bà trong mấy cái clip cũ rồi đó. Mình nặng thì mấy cái hình tròn xong mình đè dẹp xuống, mình dán dán lên là thành bông hoa hồng ha, rất là dễ luôn. Còn hoa này thì mình nặng 5 cái cánh hoa, nó cũng dễ lắm mấy bà. Mình dán lên giống như tôi gì nè, cứ ngẫu nhiên dán lên thì mình tùy ý phối màu thôi. Mình cán đất màu trắng để mà mình bọc lại thì nó giống như là cái bó hoa vậy đó. Tên tên tên, thế là thành cái bó hoa rồi nè. Thì mấy bà có hỏi tôi là nặng đất gì, đất ở đâu, mua ở đâu thì tôi có để link Shopee ở trong phần mô tả nha mấy bà.